Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù nghèo, từng bị lừa nhưng sự lạc quan của chị bán hàng rong khiến nhiều người xúc động. Tôi sinh ra và lớn lên ở Sài Gòn nên tôi yêu quý nơi này lạ kỳ, yêu bất chấp mảng đen, mảng xám, cái xù xì gồ ghề của một trung tâm kinh tế. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có đôi khi tôi thấy cuộc sống mình ngột ngạt quá, tôi sẽ loanh quanh nhìn những ngõ ngách nơi đây hay vô nhưng kết người ta lập về người Sài Gòn để đọc những mẩu chuyện đẹp. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nói thật, hồi đó đọc được truyện Cô bán bún bò với câu nói có ai giàu vì mấy đồng bạc lẻ đâu con, tôi đã nghĩ có sự cường điệu hóa một chút. Nhưng trưa nay, khi bước khỏi cổng trường Nhân văn trong sự ngơ ngác, mình ăn gì đây thì tôi thấy nếp bột bên góc phải phía cổng, có chị bán miếng nuôi mì xào. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi lao đến như một vị thần vì đúng ngay món ngon, nhiều, rẻ. Tôi định bụng kêu một hộp mang vô sẵn ăn thì thấy chị bán nói chuyện vui vẻ quá nên quyết định ngồi lại nói chuyện phím. Tôi kêu hộp miếng và hỏi giá. 13.000 em ơi, chị lấy em 15.000 luôn nha, em ăn ở đây à, chờ tí chị lấy ghế cho ngồi. Thôi chị, em dân hoạt động ngồi đất bình thường hả, chị sợ dơ váy em, ngồi lên miếng mì này đi. Vừa nói chị vừa lôi đâu miếng mì đưa tôi. Thôi chị, em có sợ dơ đâu mà, à chị ơi, ăn xong em trả nha, mình cầm hai tay để ăn, không lấy bóp tiền được. Tự nhiên đi em. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị không sợ em không có tiền trả hả? Em quên thì hôm sau ra trả, có sao đâu, em không có học trường này đâu nha, cũng không đi đường này. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị cho em nợ là em quỵt luôn á, trời, một hộp có 10 mấy ngàn. Có gì đâu, em nhớ em trả thì chị có tiền xài, em không trả thì em xài. Dù gì nó cũng được xài, mã nào mà chả có người xài em ơi. Rồi tôi biết chị ấy người Huế, vô đây bán cũng ngót nghét đâu 20 năm rồi. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai chị em nói về miền đất cố đô, về các món ăn và chè heo quay. Chị ấy nhiệt tình chỉ cách làm chè, rồi kêu ăn đi, lát chị cho 2 cái bao tay ni lông về nhào bột. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi cảm thấy dâng lên một cảm xúc hạnh phúc gì đó khó tả. Ăn hết mà cứ muốn nán lại nên tôi kêu thêm hộp nữa. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel rồi ngồi tám chuyện phố chuyện phường. Rồi chị ấy kể. Nói chứ xưa chị bị người ta lừa rồi, mất 600 đến 700 ngàn á. Trước lúc chị còn bán 10.000 hộp, cô bé đó kêu gia đình chưa gửi tiền lên kịp. Chị cho ăn thiếu, mà thấy thiếu hoài nên chị nhắc. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế là lần sau không thấy cô bé ấy đến nữa. Trời chị, 600 đến 700 là cũng 2 đến 3 tháng đó chị. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại chị nghĩ sinh viên nghèo, người nghèo nhiều khi chị còn không lấy tiền được mà. Mà sao thấy bé đó cứ làm hoài mới nhắc đó chứ. Dù sau đó, chị quên cho em đôi bao tay nhưng em vẫn yêu chị vô cùng. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị làm ngày đầu tuần của em trở nên vô cùng ấm áp. Đã vậy, rõ là em nhắc chị là em ăn tận 2 hộp hết 28.000. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mà chị vẫn cương quyết 25.000 nha em. Vậy được rồi. Thành phố tôi yêu là vì những con người như vậy, nhờ họ mà Sài Gòn đẹp hơn rất nhiều. Xin lỗi chị, tại lúc đó em chụp trộm chị nên không được chỉnh chu được, sợ chị biết. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Chị bán hàng lề đường vui vẻ khiến khách hàng thích thú. Hộp miếng giá 13.000 đồng tiếng nói từ trung tâm không gian mạng Viettel. Đây là câu chuyện do một dân mạng đăng tải trên mạng xã hội. Chị bán hàng ăn lề đường hào phóng giảm bớt cho cô gái 3.000 đồng sau một cuộc trò chuyện vui vẻ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhiều chi tiết trong câu chuyện khiến người ta phải ngẫm nghĩ. Dù bán hàng vỉa hè, từng bị lừa đảo nhưng chị bán hàng vẫn rất lạc quan. Bản quyền thuộc về trung tâm không gian mạng Viettel. Mã nào mà chả có người xài em ơi, em không trả thì em xài, em nhớ trả thì chỉ có chị xài. Đúng là suy nghĩ vừa đơn giản lại vừa đáng yêu hết sức. Theo Trịnh Ca, Thế giới trẻ. Bản quyền thuộc về trung tâm không gian mạng Viettel.